Em dễ thương quá trời. Em ăn cơm chưa? Thương quá ta. Mà em ăn cơm chưa? Dạ em ăn rồi. Em có ăn cơm với rau không? Vậy có em ăn rau phải nhiều quá anh ơi. Em ăn rau luộc hay rau xào? Có chấm nước tương nước mắm chưa? Em ăn rau luộc quá anh ơi. Anh thích em quá trời.